Xin chào mọi người. Thời trẻ trâu thì ai mà không muốn được làm đại ca giang hồ để cầm đầu thiên hạ dù chỉ một lần. Nhưng mà lớn lên rồi thì mới biết cầm ở đây chính là cầm đồ ghi nợ. Làm giang hồ trên mạng thì rõ là hổ báo, nhưng mà ra tới ngoài đời thì chỉ có thể là báo cha báo mẹ mà thôi. Cơ mà bên Indo thì có một tựa game giả lập cuộc sống giang hồ cũng khá là hay ho, tên là Troublemaker. Và mọi người hãy cùng với mình khám phá trong video ngày hôm nay nha. Trong Troublemaker, ta sẽ vào vai một cậu học sinh Indonesia tên là Budi đang trên đường về nhà. Đám côn đồ thấy cậu đi một mình nên chặn đường gây chuyện. Kết quả bị Budi tẩn cho phải đồng trang giả. Cảnh sát thấy có ẩu đả nên chạy đến gô cổ cả Budi lẫn đám du côn kia về đồn. Bà Rati, mẹ của Budi sau khi nghe tin thì vội đến đồn bảo lãnh cho con. Cảnh sát nói với bà rằng nếu còn đánh nhau họ sẽ đưa Budi vào trại giáo dưỡng. Nên sau khi về, bà đã tức giận la mắng Budi vì hành động của cậu, dù đám du côn kia mới là kẻ gây chuyện. Tuy nhiên, bà Rati không hẳn là một người mẹ độc đoán. Từ sau khi cha của Budi qua đời, bà đã rất vất vả, nhưng cả hai người họ vẫn phải tiếp tục sống. Bà Rati cũng đi bước nữa với một người đàn ông khác, và cả bà lẫn cha dượng đều yêu thương Budi, nên họ hy vọng Budi không tiếp tục lưu luyến quá khứ. Sau khi cơn giận qua đi, bà Rati ngồi xuống an ủi Budi và thông báo rằng họ chuẩn bị chuyển đến nơi khác sinh sống. Budi sẽ đến học ở một ngôi trường mới, và bà hy vọng rằng cậu sẽ không tiếp tục đánh nhau nữa. Ngày đầu tiên đến ngôi trường SMK Sipta Wiyata, Budi đã kết thân với cậu bạn mới tên Bobby. Đến giờ ăn trưa, Budi và Bobby xuống căng tin trường và chạm mặt một cô gái xinh đẹp tên là Sophia, con gái hiệu trưởng. Thấy ánh mắt si tình của Budi, Bobby vội nhắc nhở rằng người yêu của Sophia là Rico, kẻ nắm trùm trường kiêm chủ tịch hội học sinh. Nếu Budi muốn sống yên trong trường thì tốt nhất đừng nên dính đến gã. Rani, cô bạn cùng lớp đam mê làm YouTuber thấy Budi còn hơi ngu ngơ cũng kể rằng không lâu về trước, các cựu học sinh quay về trường biểu tình. Họ báo rằng không tìm được việc làm như trường đã hứa. Để trấn an những liền anh liền chị bị thất nghiệp, hội học sinh đã đứng ra mở quỹ quyên góp cho họ. Nhưng vấn đề là chẳng học sinh nào chịu quyên góp. Sau khi nói rõ mọi chuyện, nhóm biểu tình không hề tức giận. Đổi lại, họ còn hy vọng hội học sinh sẽ quan tâm nhiều hơn các khóa sau và mong rằng các học sinh đều sẽ có việc làm sau khi tốt nghiệp. Hội học sinh sau đó đã báo lên nhà trường, đưa ra đề nghị thành lập quỹ hỗ trợ việc làm cho những học sinh có thành tích tốt. Ban đầu nhà trường định chọn một trong 3 cuộc thi, đó là Olympic toán, Olympic học thuật và thành tích học bạ làm thước đo. Nhưng phía hội học sinh yêu cầu bổ sung thêm cuộc thi đánh lộn. Và sau khi trưng cầu dân ý, hầu hết học sinh đều bỏ phiếu cho cuộc thi đấm nhau để giành suất trợ cấp việc làm sau khi ra trường. Thế là trường Sipta Wiyata bắt đầu hình thành thông lệ để các học sinh kéo bè, kéo phái, thành lập băng đảng trong trường để xem băng của ai ngon hơn thì thắng. Cảm thấy chuyện này quá xàm, Budi quyết định mặc kệ không dính tới. Nhưng sau giờ học, cậu và Bobby bị hai thanh niên chặn đường xin đểu tiền uống trà. Là một đứa con ngoan nghe lời mẹ, Budi hỏi hai thanh niên biết bố mày là ai không, rồi tặng cho mỗi thằng một khóa nắng xương chỉnh hình miễn phí. Thấy thằng bạn đấm đám kia chạy tuột quần, Bobby lập tức lẻo đẻo đi theo Budi xin chỉ giáo vài chiêu. Nhưng Budi bảo bố mày rửa tay gắt kiếm rồi. Sang ngày hôm sau, nhờ cái mỏ bà tám của đám học sinh trong trường, Bobby và Budi tiếp tục bị một đám khác gọi ra tâm sự. Ban đầu Budi không định xía vào, nhưng thấy Bobby bị đập nên quyết định qua tìm bọn kia để trả thù cho thằng bạn báo đời. Thấy Budi đến, đám kia tưởng cậu định giảng hòa nên khinh ra mặt. Nhưng sau khi bị Budi xin đểu vài cái răng, cả đám lập tức cử Alan, tên trùm của lớp ra ứng cứu. Và lúc Budi dần xuống sức vì kẻ địch chơi trò lấy thịt đèn người, cô nàng Sophia lập tức xuất hiện giải tán đám đông. Được người đẹp cứu, trái tim Budi bắt đầu hát bài Mình yêu nhau đi của Bích Phương. Nhưng sự yên bình của Budi cũng kết thúc từ đấy. Ngày hôm sau, đám của Alan kéo quân đi đánh Bobby đến mức phải nằm trong phòng y tế trong lúc Budi đang ngủ. Nóng máu vì bạn bị bắt nạt, Budi quyết định hẹn Alan ra sân trường để cho gã biết thế nào là lễ hội. Sau khi bị đấm cho rớt mặt nạ, Alan đòi giao hợp mẫu thân Budi, rồi tức tối bỏ đi trong sự bất ngờ của mọi người. Sang ngày hôm sau, Bobby biết Budi trả thù cho mình thì ôm chầm lấy thằng bạn cảm ơn rối rít. Nhờ sự bà tám và livestream mọi lúc của Rani nên cả lớp ai cũng biết chuyện Budi đánh nhau. Nóng máu vì trở nên viral, Budi định đi tìm Rani nói chuyện phải trái. Nhưng sau khi được nhét cho mấy tờ polymer, chàng ta lập tức cầm như hến. Cả nhóm sau đó nghe tiếng đánh nhau bên ngoài nên kéo ra xem. Thấy cậu bạn tên Zinan học cùng lớp đang bị đám người hội học sinh vây đánh, Budi và Bobby lập tức chạy ra ứng cứu. Nhưng vì Bobby chỉ biết to cái mồm chứ chẳng làm ăn được gì nên Zidan đành phải lôi cậu ta ra, để lại một mình Budi lạc quan giữa đám đông, tấn cho đám hội học sinh không còn cái răng húp cháo.
thấy đàn em quá ăn hại, tên hội trưởng Rico quyết định xuất hiện đấu tay đôi với Woody để lấy lại danh dự cho hội. Trong lúc thằng bạn đang còng lưng gánh tim, Bobby đứng trên lầu chỉ biết hô hào cổ vũ. Woody lúc này nóng máu chữa lại, bố mẹ chuyển trường đất phải để đánh lộn, rồi bảo cái mớ hỗn độn này đều do Bobby gây ra. Bị tổn thương, Bobby và đám bạn cùng lớp với Woody nhìn cậu khinh bỉ rồi bỏ đi. Trong cơn điên máu, Woody hóa thân vào vai Chí Phèo, lao vào định cô máu với Rico, nhưng được Sophia ngăn lại kịp thời nên không có màn rạch mặt ăn vạ. Vài ngày sau, Bobby và Woody làm lành với nhau. Đám của Rani gạ Woody, đại diện đấm nhau cho lớp, nhưng Woody từ chối. Tuy vậy, đám người của họ học sinh vẫn tiếp tục tìm đến gây chuyện với Woody. Nên sau khi đập cho đám kia một trận, Woody quyết định đại diện lớp tham gia đánh nhau để chấm dứt chuyện này một lần và mãi mãi. 3 tháng sau, giải đấu như những băng nhóm trong trường diễn ra, Woody dễ dàng vượt qua những đối thủ vòng loại, đồng thời cũng trở nên thân thiết hơn với Sophia. Mà chính Sophia cũng dần có tình cảm với Woody. Thêm nữa, cô nàng chia tay Rico cũng khá lâu rồi nên không thể nói là Woody đập chậu cướp hoa được. Trong trận chiến cuối cùng, Woody gần như áp đảo đối thủ, nhưng khi định tung đòn kết liễu thì điện thoại bỗng đổ chuông nên Woody phải hoãn đánh. Mở điện thoại lên, thấy 20 tin nhắn và một cuộc gọi nhỡ của Sophia. Woody đứng hình mất 5 giây, bỏ trận đấu giữa chừng để chạy đi gặp bạn gái. Tuy vậy kết quả vẫn được công nhận và Woody trở thành hội trưởng hội học sinh tiếp theo. Về phần Woody, sau khi bỏ đi, cậu chàng lập tức chạy đến căng tin ngỏ lời hẹn hò với Sophia và được cô nàng đồng ý. Nhìn thấy Woody vừa có gái đẹp vừa tước ngôi của mình, Rico cay lắm nên quyết định lên kế hoạch bắt Woody phải trả giá. Thế là trong buổi tiệc ăn mừng Woody, Rico đã nặc danh gửi 4 chai nước pha thuốc ngủ cho nhóm bạn. Sau khi mọi người về hết, nhóm của Woody ở lại trường, vừa uống nước vừa tâm sự tuổi hồng, rồi ngủ lúc nào không hay. Chờ cả đám gục hết, nhóm của Rico lập tức lẻn vào trói đám bạn lại rồi châm lửa đốt trường. Lửa cháy được một lúc thì Woody tỉnh lại vì quá nóng, phát hiện bản thân và 2 thằng bạn sắp trở thành heo nướng mọi, còn 2 cô bạn gái thì bị bắt cóc. Đám của Woody vội vàng tìm cách thoát ra rồi lập tức chia nhau ra cứu người. Woody một mình đi cứu Sophia thì chạm mặt Rico. Gã bảo đấy chỉ là cú lừa để dụ Woody vào bẫy rồi lao vào tẩn nhau với cậu bạn. Nhận ra mình đánh không lại, Rico bắt đầu bật chế độ hèn, nói mình đã chén Sophia để chọc tức Woody. Nhưng lúc Woody bị phân tâm, gã đã hất cậu ra khỏi lan can trường. Woody rơi từ tầng 2 xuống rồi bất tỉnh. Đám Bobby chạy đến thấy cảnh đó thì vội vàng đưa Woody về nhà Bobby vì không muốn mẹ Woody phát hiện cậu đánh nhau. Cũng may sau cú rơi đó, Woody chỉ bị chấn thương chứ chưa đăng xuất khỏi server trái đất. Trong những ngày Woody dưỡng thương, Sophia tìm đến và nhờ đám Bobby nhắn với Woody rằng cô sắp phải chuyển trường, rồi tặng cậu vòng tay làm kỷ niệm. Về phần đám Bobby, vì muốn trả thù cho Woody nên cả đám quyết định xâm nhập vào camera trường, lấy bằng chứng của nhóm Rico cố ý phóng hỏa trường học để đuổi học chúng. Lại nói sau khi Woody tỉnh dậy, cậu đã có một cuộc nói chuyện dài với Bobby. Woody kể rằng cha ruột của cậu đã phải làm việc cật lực vì gia đình rồi mất do kiệt sức. 1 năm sau khi cha cậu mất, mẹ cậu tái hôn. Khi đó Woody nghĩ rằng mẹ đã phản bội cha chứ không nhận ra bà làm như vậy vì mong cậu sẽ có một cuộc sống tốt hơn. Khi lên lớp 8, Woody bắt đầu bị bắt nạt và cô lập. Khi cha Dượng nhìn thấy vết bầm trên mặt Woody, ông ta đã cố chọc giận cậu. Woody nói rằng cậu đã tức giận và cố đánh trả nhưng vô ích. Thế rồi cha Dượng đã cho cậu nghỉ học 2 tuần. Vậy cậu đánh nhau và trở thành một người đàn ông thật thụ, trả thù những kẻ gây chuyện với mình. Woody cũng nói từ trước đến giờ cậu là một kẻ không biết kiềm chế cảm xúc, đổ lỗi cho người khác và chỉ biết dùng nắm đấm để nói chuyện. Nhưng sau khi đến đây gặp Sophia và làm bạn với nhóm Bobby, cậu dần nhận ra nhiều điều và cảm ơn họ vì những điều đấy. Nhóm của Woody sau đó đã show bằng chứng Rico là kẻ đốt trường cho tất cả mọi người biết. Bị dồn vào thế bí, Rico bật chế độ hèn, lao vào đánh nhau với Woody cho đỡ quỳ. Tất cả mọi băng nhóm trong trường từng đánh nhau với Woody đều cảm phục cậu nên quyết định nhập cuộc. Mỗi người phụ Woody một tay, đập nhóm Rico ra bã. Woody sau đó sẽ có một màn comeback cuối cùng với Rico để kết thúc mọi chuyện một lần và mãi mãi. Sau khi mọi thứ kết thúc, Rico bị đưa đến đồn cảnh sát, còn Woody, cậu bật khóc vì nhận ra cuối cùng mình vẫn phá vỡ lời hứa với mẹ. Trong nước mắt, Woody nói xin lỗi mẹ qua điện thoại và quay bước về nhà. Từ đó cậu không đến trường nữa. Trường học sau vụ việc cũng bị lộ ra chuyện nhà trường biển thủ tiền quỹ hỗ trợ, nhưng việc đó không quan trọng. 3 năm sau, nhóm bạn của Woody gặp lại nhau sau khi tốt nghiệp. Mỗi người đều có một công việc riêng. Rani và Zenan thì về chung một nhà, còn Woody sau khi rời khỏi trường vào 3 năm trước, cha Dượng đã giúp cậu luyện tập chăm chỉ và trở thành một tuyển thủ MMA chuyên nghiệp. Đồng thời cậu và Sophia vẫn đang hạnh phúc bên cạnh nhau. Họ có lẽ từng là những cô cậu ngổ ngáo, nhưng lúc này họ đã là những người trưởng thành. Và một thời ngông cuồng trong quá khứ cũng trở thành bàn đạp cho bước đường vào đời của họ. Dù bạn có lầm đường thì chưa bao giờ quá trễ để quay về con đường đúng đắn.
Và các bạn thấy cuộc đời học sinh của Woody như thế nào? Có chi tiết nào giống với bản thân hay không? Hãy cùng chia sẻ cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.